Phòng khám. Hàn phu nhân, cô ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Tôi khuyên cô nên nhập viện sớm nhất có thể để tiếp nhận điều trị. Nhập viện có thể chữa khỏi không? Vậy thì tôi không nhập viện nữa. Cảm ơn. Sao mình lại phải ngỏm thế này? Liệu có ai buồn cho mình không? Hàn Văn Giai, giám đốc tập đoàn Hàn Thị. Hàn Văn Minh, phó giám đốc tập đoàn Hàn Thị. Mẹ ngỏm là do mày hại đấy, cút ra ngoài cho tao. Hàn Sương Nam, chủ tịch tập đoàn Hàn Thị. Đừng nghe anh mày nói bậy. Mẹ mày khó sinh, chẳng liên quan gì đến mày cả. Nhưng mà Thời Thiên Mặc, mày phải nghĩ cách giữ nó cho bằng được. Nếu không thì công ty nhà mình tiêu đời thật đấy. Coi như bà van xin mày đấy. Ba ruột anh ruột cũng chẳng mang. Chồng cướp được thì sẽ càng không quan tâm. Thời Thiên Mặc về rồi sao? Có nên nói cho anh ấy biết chuyện mình bị ung thư dạ dày không? Biết đâu anh ấy sẽ quan tâm đến mình. Thời Thiên Mặc, chủ tịch tập đoàn Thời Quang. Mày xem kỹ đi, tao gọi cho mày bao nhiêu cuộc rồi. Điện thoại hết pin. Có chuyện gì gấp vậy? Nguyệt Nguyệt bị thương, mất máu quá nhiều. Tới bệnh viện với tao. Quả nhiên, sự lo lắng của anh ấy đều là dành cho Trần Tiểu Nguyệt. Lấy máu cô ấy không cần xét nghiệm. Hôm nay tôi không khỏe. Có thể cô có tư cách gì mà nói không? Cô trăm phương ngàn kế ép tôi cưới cô, chẳng phải là để làm túi máu cho Nguyệt Nguyệt hay sao? Rút đi. Bốn năm trước chúng ta đã ký hợp đồng, giấy trắng mực đen rõ ràng. Chỉ cần mất nhiều máu, cô phải hiến máu vô điều kiện cho cô ấy. Hàn Văn Giai, xin cô hãy làm tròn trách nhiệm của mình. Mình nợ cô ta, vậy nên bị ung thư dạ dày là báo ứng của mình sao? Đúng là đáng đời mà. Vẫn còn chịu được chứ? Tôi không sao. Rút đi. Thời tiên sinh đã rút 600cc rồi. Cô ấy vốn đã suy dinh dưỡng, rất nguy hiểm rồi. Tôi không thể rút máu nữa. Thiên Mặc, tôi thật sự... Đủ chưa? Chưa đủ thì cứ rút tiếp. Văn Giai tỷ tỷ tỉnh rồi. Thời ca ca đi mua đồ ăn cho em rồi, lát nữa mới về. Ra ngoài. Sao tỷ lại đối xử với em lạnh nhạt như vậy? Trần Tiểu Nguyệt, con gái Trần gia, dù sao vừa rồi cũng dùng máu của tỷ để cứu em mà. Nghe nói thời ca ca bảo người ta rút rất nhiều máu của tỷ. Sao không rút cho tỷ ngỏm luôn đi? Sao tỷ vẫn chưa ngỏm? Cô Văn Giai tỷ tỷ, đồ tiểu tam đáng ghét. Mau ngoan ngoãn ngỏm cho tao. Đừng bám lấy thời ca ca của tao nữa, được không? Hàn Văn Giai, cô bị cái quái gì vậy? Thời Thiên Mặc, không phải như anh thấy đâu. Thời ca ca, huynh đừng trách tỷ tỷ.
Tỷ ấy không cố ý đâu. Cô im miệng. Người nên im miệng là cô đấy. Đừng có ở đây mà đảo lộn trắng đen. Thời ca ca, không phải em. Tỷ tỷ vừa tỉnh dậy đã bắt đầu cạy vết thương của mình. Tất cả đều là tại tôi, nên cậu mới đối xử tệ bạc với cô ấy như vậy. Hàn Văn Giai, cô bớt giả bộ đáng thương trước mặt tôi đi. Khi cô dùng máu của mình ngày tôi cưới cô nên hiểu rõ cả đời này cô chỉ có thể làm túi máu cho Nguyệt Nguyệt. Nếu có ý đồ gì thì giấu kỹ vào. Nếu tôi còn phát hiện cô độc đến một sợi tóc của Nguyệt Nguyệt, tôi sẽ không tha cho cô. Chúng ta đi. Alo, anh Ngô Đồng. Hôm nay em đến bệnh viện lấy kết quả kiểm tra sức khỏe rồi chứ? Ngô Đồng, bác sĩ của bệnh viện quốc tế Ngô Đồng. Thế nào? Khá tốt. Em nói thật hay là để tự tôi đến bệnh viện kiểm tra? Tùy em. Ung thư dạ dày, giai đoạn cuối. Sao có thể? Cô còn trẻ như vậy mà. Anh ấy đang đau lòng vì tôi. Trước khi ngỏm vẫn còn người quan tâm, mình cũng mãn nguyện rồi. Chắc chắn là chẩn đoán nhầm. Như vậy đi, ngày mai cô đến bệnh viện một chuyến, tôi sẽ đích thân kiểm tra cho cô. Ngô Đồng, cơ thể của tôi hiểu rõ hơn ai hết. Dù kiểm tra bao nhiêu lần cũng vậy thôi. Có lẽ đây là báo ứng. Cô nói linh tinh gì vậy? Văn Giai, nghe tôi. Nằm viện điều trị cho tốt, cô nhất định sẽ khỏi. Cô ly hôn với Thời Thiên Mặc đi. Cô nhìn xem 4 năm nay hắn ta đã hành hạ cô thành bộ dạng gì rồi. Sao có thể để thân thể ra nông nỗi này? Tôi sẽ suy nghĩ. Mai cô đến bệnh viện một chuyến nữa, tôi sẽ đích thân kiểm tra cho cô và lên phác đồ điều trị. Tôi biết rồi. Thôi cúp máy đây. Nửa tháng sau. Mốt là cuối tuần. Anh có thời gian về không? Hàn Văn Giai, tôi mới nửa tháng không gặp cô mà cô đã muốn gặp tôi đến vậy rồi. Cô có thấy mình đê tiện không? Tôi có một chuyện rất quan trọng muốn nói với anh. Là điều anh hằng mong ước. Anh không về sao? Thiên Mặc ca ca, em gặp ác mộng. Sợ quá. Đừng sợ, ngủ ngon nhé. Anh ở đây với em. Tiếng gì vậy? Thời Thiên Mặc. Em hỏi anh, nếu em ngỏm, anh có đau lòng không? Hàn Văn Giai, em lại giở trò gì nữa đây? Cơ thể của em, anh hiểu rõ. Em có thể mắc bệnh gì chứ? Bệnh tâm thần hay là hoang tưởng? Cơ thể của tôi, anh rõ sao? Thời Thiên Mặc, tôi đúng là bị tâm thần mới nhớ anh 16 năm như vậy. Văn Giai, chắc là nhớ anh lắm rồi. Anh về thăm chị ấy đi. Tôi không sao đâu. Trần Tiểu Nguyệt,
Hàn Văn Giai, không cần. Cô thương hại tôi. Đồ thần kinh. Chúng ta ly hôn đi. Hàn Văn Giai, em lại giở trò gì nữa vậy? Lại giở trò, lạt mềm buộc chặt hả? Nửa đêm nửa hôm, lại đi đâu lêu lổng vậy? Ai bảo em làm vậy? Anh ấy đang lo lắng cho mình sao? Thời tổng, không ổn rồi. Tiểu Nguyệt tiểu thư đến tìm ngài, bị thương, phải truyền máu ngay lập tức. Lấy của tôi đi. Chưa ngỏm thì cứ lấy cho đến lúc ngỏm đi. Được, đi, gọi y tá đến, lấy máu của cô ta. Vâng. Thời tiên sinh, phu nhân của ngài đã mất nhiều máu rồi. Lúc này mà truyền máu cho người khác sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Không cần quan tâm. Tình trạng cơ thể của cô ta tôi hiểu rõ. Diễn kịch với tôi sao? Lấy đi. Nguyệt Nguyệt, em đừng lo, sẽ được truyền máu ngay thôi. Em đừng khóc, tôi sẽ đến với em ngay. Thời Thiên Mặc, em thực sự sắp ngỏm rồi. Mấy tháng nay lợi nhuận công ty sụt giảm nghiêm trọng. Mọi người đều nói Thời tổng cố ý chèn ép chúng ta. Cứ tiếp tục thế này, không đến mấy tháng nữa công ty sẽ... Cô ra ngoài trước đi. Vâng. Mình cũng chẳng còn sống được mấy ngày nữa. Đúng là nên chuẩn bị hậu sự rồi. Nhưng ba mình, anh mình đều là những kẻ chỉ biết ăn bám. Người thích hợp nhất để tiếp quản Hàn thị lại chính là Thời Thiên Mặc, kẻ nhẫn tâm. Người chồng trên danh nghĩa của mình muốn Hàn thị phá sản. Hàn Văn Giai, chuyển 200 vạn vào thẻ cho ba. Ba, ba gọi điện cho con chỉ là để xin tiền thôi sao? Con gái cho ba tiền là chuyện đương nhiên. Sao vậy? Con không muốn cho sao? Vậy thì giao Hàn thị lại cho ta. Ba, có bao giờ ba coi con là con gái trong mắt ba chứ? Hay là con chỉ là cái máy rút tiền của ba? Con nói nhảm gì nữa? Mau chuyển tiền cho ba. Nếu ngươi dám không chuyển, ta sẽ đến công ty ngươi làm loạn. Tuần trước con mới đưa ba 100 vạn mà đã tiêu hết rồi. Chút tiền ấy làm được gì? Công ty của ngươi lớn như vậy cơ mà. Có phải ngươi muốn ép ta đến công ty làm loạn đúng không? Cho tiền cũng được. Vậy nói cho con biết, ba đã tiêu hết tiền vào việc gì? Gần đây ba để ý một dự án đầu tư, còn thiếu 200 vạn. Đợi ba kiếm được tiền, ba sẽ không xin con nữa. Được, gửi tài liệu cho con. Ba là ba con đó. Sao? Làm việc gì cũng phải báo cáo với con sao? Con có thôi đi không? Con mau chuyển tiền là xong chuyện rồi. Ba còn việc gì nữa không? Không có việc gì thì con cúp máy đây. Đừng cúp. Ba sẽ gửi cho con ngay bây giờ được không? Mời vào.
Hàn Tổng, đây là tài liệu ba cô gửi tới. Sắp xếp cho tài vụ chuyển tiền cho ông ấy đi. Hàn Tổng, bác sĩ Ngô vẫn đang đợi cô ở dưới lầu. Sao anh ấy lại đến đây? Không phải đã nói với em là uống ít cà phê thôi sao? Em không biết tự chăm sóc bản thân mình sao? Bây giờ y học rất phát triển. Chỉ cần em kiên trì điều trị thì có khả năng gì chứ? Có khả năng chữa khỏi sao? Vậy xác suất là bao nhiêu? 50%, 20%, hay là 0,1%? Thôi, anh đừng nói nữa. Chút hy vọng này thà không có còn hơn. Thời Thiên Mặc, anh ấy biết em bị bệnh chưa? Không biết. Em cũng không định để anh ấy biết. Đây là thuốc giảm đau. Còn đây là thuốc đặc trị ung thư. Đừng uống cà phê nữa. Uống thuốc đúng giờ. Ăn uống đầy đủ. Tự chăm sóc bản thân cho tốt. Tôi biết rồi. Hàn Tổng, cô chắc chắn muốn tặng Hàn Thị cho chồng mình sao? Luật sư Trương, luật sư của công ty luật số 1 Nhung Thành. Đúng vậy, việc này cô phải suy nghĩ kỹ lưỡng. Hàn Thị là tài sản trước hôn nhân của cô, không liên quan gì đến chồng cô. Tôi biết. Vì vậy lần này mời anh đến là để bàn bạc với anh về việc tôi lập di chúc. Tôi nói sao tự nhiên cô lại muốn ly hôn với tôi? Hóa ra là có người khác bên ngoài rồi. Sao? Một mình tôi không thỏa mãn được cô nữa, phải không? Thời Thiên Mặc, anh đừng nói bậy bạ nữa. Anh chính là trai bao của Hàn Văn Giai, phải không? Anh hiểu lầm rồi, tôi là luật sư. Hàn Tổng hôm nay đến đây là để soạn thảo thỏa thuận ly hôn của hai người. Danh thiếp của tôi. Thời tiên sinh, hay là anh và Hàn Tổng bàn bạc trước về việc phân chia tài sản ly hôn đi. Cút. Anh muốn lấy mạng tôi phải không? Tại sao đột nhiên lại đòi ly hôn? Tại sao? Chẳng phải anh vẫn luôn muốn ly hôn với tôi, để đường đường chính chính ở bên cạnh Trần Tiểu Nguyệt sao? Bây giờ tôi thành toàn cho hai người, anh lại quay sang hỏi tôi tại sao? Còn tại sao nữa? Tôi chán rồi, đủ rồi. Không thích anh nữa, tôi không muốn làm tưới máu của Trần Tiểu Nguyệt nữa. Những điều này đủ chưa? Nếu vẫn chưa đủ thì cứ như anh nghĩ đi. Cứ coi như tôi có người khác bên ngoài đi. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra khoảng thời gian tôi không ở nhà, cô cũng chẳng thiếu trai bao. Tên luật sư vừa nãy, luật sư vừa nãy chỉ là một trong số đó thôi phải không? Dù sao loại đàn bà như cô. Đúng, tôi có người khác bên ngoài đấy.
Anh được phép, có người khác bên ngoài. Tại sao tôi lại không được? Cô nói lại lần nữa xem. Thời Thiên Mặc, 4 năm đã quá dài rồi. Tôi không còn mấy cái 4 năm để phí phạm với anh nữa. Tôi không đợi được nữa. Sao nào? Bị tôi bắt gặp cái trò mèo của cô, nên định cao chạy xa bay với mấy tên trai bao đó sao? Hàn Văn Giai, khi xưa là cô ép tôi cưới cô, bây giờ người muốn ly hôn cũng là cô. Đủ chưa? Còn muốn đàn ông khác nữa không? Sau này đừng có những suy nghĩ không nên có nữa. Rốt cuộc là tôi nhiều tâm tư, hay là anh nhiều tâm tư? Anh không phải rất thích Trần Tiểu Nguyệt sao? Ly hôn với tôi đi. Cho cô ta một danh phận đi. Hay là anh đã yêu tôi rồi? Tôi không ly hôn với cô là vì cô cho Nguyệt Nguyệt được mấy lần máu chứ. Thật sự tự coi mình là cái gì vậy? Thời Thiên Mặc, tôi thật sự rất mệt mỏi. Chúng ta đường ai nấy đi được không? Xem ra hình phạt vẫn còn quá nhẹ. Nếu không thì sao cô lại không nhớ? Cứ cái bộ dạng người không ra người này của cô, còn mong tôi chạm vào cô lần thứ hai. Tôi thấy tinh thần của cô vẫn rất tốt. 3 ngày này đừng ra ngoài, ngồi nhà tự kiểm điểm lại mình đi. Anh muốn giam tôi? Thời Thiên Mặc, tôi sẽ ngỏm mất. Thả tôi ra, tôi sẽ ngỏm mất. Mở cửa ra. Tôi sẽ ngỏm mất. Tôi sắp ngỏm rồi. Thời Thiên Mặc, tôi sắp ngỏm rồi. Tôi thật sự sắp ngỏm rồi. The film was translated and narrated by M Media. Thiên Mặc, Thiên Mặc, Thời Thiên Mặc. Nguyệt Nguyệt sợ sấm sét, Hàn Văn Giai chẳng lẽ cũng sợ sao? Con đàn bà đó còn dám cãi lại mình, sao có thể sợ sấm sét được? Thiên Mặc ca ca, anh đến rồi. Anh ăn cơm chưa? Chưa, em đi nấu cơm cho anh, chúng ta cùng ăn nhé. Thời Thiên Mặc, tôi sẽ ngỏm mất. Thả tôi ra, tôi sẽ ngỏm mất.
Thời ca ca chưa bao giờ làm việc ở nhà cả. Nhất định là vì người đàn bà đó. Hàn Văn Giai đáng ghét. Thời ca ca, ăn cơm thôi. Được. Không sao. Thời ca ca, yêu mình bao nhiêu năm nay, sẽ không để ý đến loại đàn bà ngang ngược như Hàn Văn Giai đâu. Món ăn em nấu ngon đấy. Nếu thời ca ca thích, thì sau này em sẽ nấu cho anh mỗi ngày. Hàn Văn Giai cũng thường xuyên làm món này. Chỉ là mình chưa từng ăn thôi. Sao lại nghĩ đến người đàn bà đó nữa rồi? Thời ca ca, chuyện của anh và Hàn Văn Giai nói đến đâu rồi? Chuyện gì nói đến đâu? Thì là chuyện ly hôn ấy. Không ly hôn nữa. Con đàn bà đê tiện đó quả nhiên vẫn không chịu ly hôn. Thời ca ca, em thật sự thấy mình tệ. Trước đây em ghét nhất kẻ thứ ba, nhưng bây giờ em lại trở thành loại người mà em ghét nhất. Em cướp chồng người khác, em còn lấy máu của người khác nữa. Thời ca ca, đều tại thân thể em không ra gì, làm liên lụy đến anh. Cứu cô ta được, nhưng anh phải cưới em trước đã. Tôi và Hàn Văn Giai đã ký thỏa thuận rồi. Cô ấy hiến máu cho em là tự nguyện, em không cần phải áy náy. Thời ca ca, nếu em khỏe lại, anh sẽ ly hôn với cô ta chứ? Với lại, anh đã nói sẽ cưới em, còn tính không? Mấy hôm nay công ty tôi tăng ca, nên không qua đây được. Thời ca ca, Hàn Văn Giai, cô không biết điều thì đừng trách tôi tàn nhẫn. Thời tổng, tất cả tài liệu hắn đều đã ký hết sao? Ký hết rồi. Đường Ninh, trợ lý của Thời Thiên Mặc. Tối qua mấy anh em chúng tôi chuốc say tên họ Hàn đó, cầm gì ký nấy. Tỉnh rượu cũng không nghi ngờ gì, ngoan ngoãn chuyển 300 vạn qua. Hàn thị này trừ Hàn Văn Giai ra, toàn là lũ ngu ngốc. 3 ngày giải quyết hắn. 3 ngày. E là 3 ngày thì 3 ngày. Hàn Văn Giai, tôi nhất định phải cho cô tận mắt chứng kiến cha cô bị tuyên án. Hàn tiểu thư đã đắc tội gì với Diêm Vương sống này vậy? Tôi thấy tinh thần cô vẫn rất tốt. 3 ngày này đừng ra ngoài, ở nhà mà tự kiểm điểm lại đi.
Đau quá, khó chịu quá. Sao 3 ngày dài thế này? Tiện nhân, sao cô dám? Anh nói gì vậy? Bắt gian tại trận rồi, còn giả vờ. Dai dai, không phải em nói chồng em tối nay không về sao? Anh là ai? Tôi không quen anh. Hàn Văn Giai. Không phải cô nói sắp ngỏm rồi sao? Chắc là bị hắn làm sướng tới ngỏm chứ gì. Thời tổng, tôi biết lỗi rồi, xin ngài tha cho tôi. Là cô ta câu dẫn tôi. Cô ta nói ngài không về nhà, tôi không nhịn được nên. Cút. Cảm ơn thời tổng nhiều. Xong rồi. Hồ Tương Quân. Thời Thiên Mặc tức giận đến nỗi đánh cô ta. 100 vạn còn lại nhớ chuyển vào thẻ tôi. Hàn Văn Giai, món quà này cô thích chứ? Tôi thật sự không quen anh ta. Thời Thiên Mặc, tôi khó chịu quá. Đưa tôi đi bệnh viện được không? Tôi xin anh. Xem ra tôi vẫn quá nhân từ với cô, nên cô mới dám đi tìm trai. Chúng ta ly hôn đi. Cô còn dám nói ly hôn với tôi? Không phải anh luôn tin rằng tôi ra ngoài tìm trai sao? Vậy thì ly hôn đi cho rồi. Không có anh tôi vẫn sống được mà. Anh xem, anh nhốt tôi 3 ngày, chẳng phải tôi vẫn sống tốt sao? Vẫn còn sức cãi nhau với tôi thì đi với tôi tới một chỗ. Anh muốn đưa tôi đi đâu? Đồn cảnh sát. Ăn đi. Sao? Không hợp khẩu vị Hàn đại tiểu thư sao? Thời Thiên Mặc, anh đưa tôi đến đây làm gì? Anh buông tôi ra. Vào rồi sẽ biết. Hoảng cái gì? Thời Thiên Mặc, anh buông tôi ra. Tôi muốn về nhà. Hàn Văn Giai, ngươi đã đoán ra rồi phải không? Bây giờ đã chịu không nổi rồi. Lát nữa tính sau đây. Buông tôi ra. Buông ra. Hàn Văn Giai. 4 ngày nay ngươi đi đâu vậy? Bây giờ còn mặt mũi đến đây hả? Cái đồ sao chổi. Hại mẹ ta chưa đủ, còn muốn hại cha ta. Đánh bị thương, ngươi có bồi thường nổi không? Buông ra. Văn Giai, cứu cha với. Cha bị oan. Cha bị người ta hãm hại. Văn Giai. Văn Giai, cha không muốn ngỏm. Cứu cha với. Văn Giai, cứu cha với. Cứu cha với. Tại sao?
Sao lắm tại sao thế? Chuyện của cha tôi. Có phải ngươi giở trò không? Thỏa thuận ông ấy ký là ta ép ông ấy ký sao? 300 vạn ông ấy đầu tư là ta bảo ông ấy đầu tư sao? Cha ngươi chẳng oan gì cả. Oan ức là 7 người đã ngỏm kia. Ông ta một mạng đền 7 mạng, lời to đấy. Nói ra thì 300 vạn đó vẫn là ngươi chuyển cho ông ta. Nếu không phải ngươi chuyển cho ông ta, cũng chẳng có chuyện này. Cho nên anh ngươi nói đúng. Hàn Văn Giai, là ngươi hại cha ngươi. Ngươi có thể cầu xin ta. Ta đây vừa hay có chút bằng chứng. Tuy không có tác dụng gì lớn, nhưng không đến nỗi để ông ấy phải ngỏm. Ngươi hận ta đến vậy sao? Xem ra cơ hội này ngươi không cần nữa rồi. Mới 2 ngày thôi, cha ngươi đã già đi như này. Ngươi thật sự nhẫn tâm nhìn ông ấy ngỏm sao? Rốt cuộc ngươi muốn ta làm gì? Chẳng phải cô ta coi sự kiêu ngạo còn hơn cả mạng sống sao? Đơn giản, quỳ trước mặt bọn họ 3 tiếng. Chỉ cần tôi quỳ 3 tiếng, anh sẽ tha cho cha tôi. Phải. Được. Tôi quỳ. Hàn Văn Giai, loại cặn bã như ba ngươi, dù ngươi có cứu, ông ta cũng chẳng thèm nhìn ngươi lấy một cái. Ngươi chắc chắn muốn vứt bỏ tự tôn của mình, quỳ xuống cứu ông ta sao? Tôi biết làm sao đây. Ông ấy là cha tôi, là 2 người thân cuối cùng của tôi trên thế gian này. The film was translated and narrated by M Media. Hàn Văn Giai tiểu thư, nghe nói cô là tiểu tam. Vậy cô quỳ là để xin lỗi vợ cả vì cướp chồng sao? Cô là thay cha sám hối mới quỳ xuống phải không? Hàn thị sắp phá sản, thời tiên sinh có ly hôn với cô không? Hàn tiểu thư cho một lời giải thích. Thời tổng, phu nhân phải quỳ như vậy bao lâu nữa? Không lâu đâu, 3 tiếng. Xem ra là tổng tài bảo quỳ. Phu nhân thật đáng thương. Hàn Văn Giai, cha ngươi đáng ghét. Ngươi cũng chẳng ra gì. Cả nhà mày đều là lũ đỉa đói, đồ cặn bã. Đủ rồi, ba cô ta gặp chuyện rồi. Mất tích 4 ngày nay mà lại đi với trai. Hàn Xương Nam hại bao nhiêu gia đình rồi. Ngỏm cũng là trừ hại cho dân. Ném vào mặt nó. Cô ta thà quỳ gối chịu đánh, cũng không chịu van xin tôi. Tốt, rất tốt. Thời tổng, cần tôi giúp gì không? Cô ta khóc sao? Lấy dù cho tôi. Được. Hết giờ rồi sao? Hết rồi. Dậy được rồi. Thời Thiên Mặc, chúng ta quen nhau bao lâu rồi? Hỏi cái này làm gì? 6 năm. Không phải 6 năm, là 16 năm. Dù là gặp nhau 6 năm trước, hay ép anh cưới tôi 4 năm trước, đều là tôi toan tính cả 10 năm. Tôi chỉ tính được lúc bắt đầu, nhưng không tính được kết cục.
Tôi nằm mơ cũng không ngờ anh lại nhẫn tâm với tôi như vậy. Tôi khó chịu. Hàn Văn Giai, đừng giả vờ nữa. Bảo cô quỳ một lúc là làm bộ làm tịch. Yên tâm đi, ba cô không ngỏm được đâu, cô dậy được rồi. Hàn Văn Giai. Văn Giai, tỉnh lại mau. Thời Thiên Mặc. Hàn Văn Giai của 16 năm trước, Hàn Văn Giai của 6 năm trước đều thích anh. Thích anh 16 năm rồi. Bây giờ cô ấy không còn sức để thích anh nữa. Văn Giai. Văn Giai, tỉnh lại. Tiên sinh, anh không được vào. Yên tâm, sẽ không sao đâu. Sao cô ấy lại chảy nhiều máu thế này? Cái gì? Đang phẫu thuật. The film was translated and narrated by M Media. Nhóc mít ướt, em tên gì? Em tên Hàn Văn Giai. Hàn Văn Giai, tôi gọi em là Giai Giai nhé. Giai Giai, ba mẹ em đâu? Mẹ em mất rồi. Ba em không cần em nữa. Ông ấy bỏ rơi em. Anh mời em ăn kẹo hồ lô nhé. Ăn xong thì đừng khóc nữa. Được không? Cảm ơn anh. Không hay rồi. Độ bão hòa, oxy trong máu thấp, tình trạng bệnh nhân nguy kịch. Bệnh nhân ung thư dạ dày giai đoạn cuối, phải để người nhà ký giấy báo bệnh tình nguy kịch. Mau mời Ngô bác sĩ đến cấp cứu. Anh là người nhà bệnh nhân phải không? Bệnh nhân sắp không qua khỏi rồi. Cần anh ký giấy báo bệnh tình nguy kịch. Bệnh nhân ung thư dạ dày giai đoạn cuối, hiện tại tình trạng nguy kịch, phải được người nhà ký giấy báo bệnh nguy kịch. Ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Không thể nào. Thể trạng cô ấy vẫn luôn rất tốt, chưa từng đau ốm gì. Huống chi một người đàn bà như cô ta phải sống dài sống khỏe đến ngàn năm mới đúng. Không thể nào, cô ấy không thể nào xảy ra chuyện được. Tiên sinh, nếu còn chần chừ nữa, bệnh nhân sẽ thật sự nguy hiểm. Cô ấy sẽ không sao đâu, phải không? Tình trạng bệnh nhân nguy hiểm lắm. Tóm lại, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức. Thiên Mặc ca, lâu rồi không gặp. Sao anh lại ở đây? Giai Giai đâu? Cô ấy ở bên trong. Ta phải đến cấp cứu. Là Giai Giai sao? Ngô Đồng, có phải người đã biết cô ấy bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối rồi không? Giai Giai, cô có nghe thấy tiếng tôi không? Hãy nghĩ đến những người yêu thương cô. Đừng bỏ cuộc. Cô thích đàn vĩ cầm mà, phải không? Đợi cô xuất viện, tôi sẽ dẫn cô đi nghe hòa nhạc, được không? Đừng nói bệnh tình của ta cho Thời Thiên Mặc biết. Giấy vệ sinh. Phải, dạ dày của cô ấy toàn là thứ này. Mấy ngày nay cô ấy hình như là sống nhờ vào thứ này. Thời Thiên Mặc. Cô ấy thế nào rồi? Ta hỏi ngươi, Hàn Văn Giai thế nào rồi? Nhờ phúc của ngươi, chưa ngỏm. Chỉ là mất nửa cái mạng.
chạm chân đến cửa quỷ môn quan. Thời Thiên Mặc, kẻ gây tội chính là ngươi. Ngươi có tư cách gì mà ở đây giả vờ đau khổ? Đúng rồi, chuyện của Văn Giai sau này không cần ngươi bận tâm nữa. Ngươi hãy quan tâm đến người mà ngươi nên quan tâm đi. Hàn Văn Giai là vợ của ta. Ngươi có tư cách gì can thiệp vào chuyện của ta và cô ấy? Vợ? Thời Thiên Mặc, ngươi tự vấn lòng mình xem, ngươi có xem Hàn Văn Giai là vợ của ngươi không? Lúc cô ấy xuất huyết dạ dày, ngươi ở đâu? Khi cô ấy đến bệnh viện khám bệnh, lấy thuốc, ngươi ở đâu? Ngươi ở bên ngoài cùng tình nhân của ngươi, uống rượu mua vui, âm mưu hãm hại Hàn gia, đưa cha cô ấy vào tù. Ngươi có biết không? Ta thật sự hối hận lúc trước đã không ngăn cản để Giai Giai lấy ngươi. Ngô Đồng ca, muội sắp kết hôn rồi. Chúc mừng muội, Giai Giai. Thời Thiên Mặc, ngươi là đồ cặn bã. Thời Thiên Mặc, anh đã từng yêu Hàn Văn Giai sao? Yêu? Tôi e là chưa từng. Hàn Văn Giai là ai? Chỉ là một trong những thứ tôi từng dùng qua thôi. Chỉ là dục vọng chiếm hữu mà thôi. Xin lỗi Giai Giai, tôi không thể giấu cho cô nữa. Anh đợi ở đây, tôi đi lấy cho anh một thứ. Đây là thứ lấy từ dạ dày của Giai Giai sau khi rửa. Cũng là thứ cô ấy đã ăn gần đây. Anh biết đây là gì không? Giấy vệ sinh. Giấy vệ sinh hoàn toàn không tiêu hóa được. Tại sao cô ấy lại ăn thứ này? Tôi cũng muốn hỏi anh đấy. Anh đã làm gì cô ấy khiến cô ấy phải ăn giấy vệ sinh để sống? Tôi không biết. Tôi không biết cô ấy bị bệnh dạ dày nghiêm trọng đến vậy. Tôi không biết. Giai Giai hiện đang ở phòng chăm sóc đặc biệt. Anh có thể đến thăm cô ấy. Nếu anh còn chút lương tâm, hãy ly hôn với cô ấy đi. Hãy buông tha cho cô ấy. Hàn Văn Giai cả đời này là vợ tôi. Tôi không thể ly hôn với cô ấy. Dù cô ấy có ngỏng, cũng là người của Thời gia, là phu nhân của Thời Thiên Mặc tôi. Thời Thiên Mặc, đồ đê tiện. Anh hại Giai Giai chưa đủ thảm hay sao? Đó cũng là chuyện giữa tôi và cô ấy, không đến lượt người ngoài như anh lên tiếng ở đây. Cặn bã. Văn Giai, tôi không biết em bị bệnh. Tôi không biết em bệnh nặng đến vậy. Em sắp ngỏm rồi. Em sắp ngỏm rồi. Thời Thiên Mặc, em sắp ngỏm rồi. Em thực sự sắp ngỏm rồi. Sao lúc đó tôi lại không nghe em nói hết lời để thả em ra chứ? Văn Giai,
Văn Giai. The film was translated and narrated by M Media. Các chỉ số của bệnh nhân hiện tại đã khá ổn định. Chỉ cần xem 48 giờ sau có tỉnh lại hay không. Vâng, bác sĩ Ngô, tôi sẽ theo dõi liên tục. Y tá, cô ấy sẽ thức dậy chứ? Hàn Xương Nam bên đó thế nào rồi? Đã làm theo lời ngài, giao nộp bằng chứng rồi. Hàn Xương Nam không mất mạng được. Thời tổng, tôi không hiểu lắm. Ngài tốn bao công sức mới đưa Hàn Xương Nam vào tù, lãnh án tử. Sao lại cứu hắn ta ra? Vậy kế hoạch đánh sập Hàn thị trước đây của chúng ta chẳng phải đổ bể hết rồi sao? Thôi được rồi, anh về đi. Thời tổng, Trần tiểu thư gọi điện cho anh nhưng không liên lạc được nên gọi đến tôi, hỏi anh khi nào về. Anh cứ mặc kệ cô ta, tiếp tục theo dõi vụ án của Hàn Xương Nam. Ngoài ra, xóa sạch những thước phim Hàn Văn Giai quỳ gối trên mạng, xử lý cho gọn. Vâng. Đôi khi, tôi cũng chẳng hiểu nổi bản thân mình. Tôi không muốn Hàn Văn Giai thất vọng. Không, là vì Hàn Văn Giai là túi máu của Nguyệt Nguyệt. Chúng tôi đã ký hợp đồng. Cô ấy phải sống. Văn Giai, ngoài trời nắng rồi. Khi em tỉnh lại, tôi sẽ đẩy em ra ngoài ngắm cảnh nhé. Những chuyện em lo lắng sẽ không xảy ra đâu. Ba em sẽ không qua đời. Ông ấy sẽ không phải ngồi tù. Tôi cũng sẽ luôn ở bên em. Văn Giai, Văn Giai. Bác sĩ, bác sĩ. Văn Giai, Văn Giai. Thời tiên sinh, chúng tôi cần kiểm tra cho Hàn tiểu thư. Mời ngài ra ngoài trước. Mau chuẩn bị đi, lập tức kiểm tra cho bệnh nhân. Vâng, Ngô bác sĩ. Giai Giai, người còn đau không? Em đã hôn mê 46 tiếng rồi. Không nói nên lời cũng là chuyện bình thường. Nhấp môi một chút. Thấy đỡ hơn chưa? The film was translated and Đỡ hơn nhiều rồi. narrated by M Media. Anh ấy đã biết bệnh tình của em chưa? Anh ấy đã ký giấy báo bệnh tình nguy kịch cho em. Anh ấy đã biết bệnh của em rồi. Ngô Đồng ca, còn một việc muốn nhờ anh. Giúp em làm một hồ sơ bệnh án giả. Nếu em đã thích anh ấy như vậy, tại sao không nói cho anh ấy biết bệnh tình của em? Nói rõ với anh ấy. Chính vì thích anh ấy
nên mới không thể nói cho anh ấy biết. Chẳng lẽ em không muốn anh ấy quan tâm đến em hơn một chút, xót thương em một chút? Thời Thiên Mặc làm sao có thể xót thương tôi chứ? Nếu anh ta biết tôi sắp qua đời, không chừng còn đốt pháo ăn mừng ấy chứ. Dù sao chúng tôi cũng sắp ly hôn rồi. Sự quan tâm của anh ta không quan trọng với tôi. Tôi là người sắp qua đời. Ra đi trong yên lặng là được rồi. Sẽ không đâu. Hiện tại trong nước đang nghiên cứu thuốc đặc trị ung thư dạ dày. Khi có thuốc, em sẽ khỏi thôi. Ngô Đồng ca, em xem nhẹ sinh tử lắm. Em lại thấy qua đời là một giải thoát. Chỉ là làm phiền anh. Sau khi tôi qua đời, hiến hết nội tạng của tôi, giải cho cốt của tôi xuống biển. Dai Dai, em đang nói linh tinh gì vậy? Em không nói linh tinh. Cả đời này của em đều bị nhốt trong nhà họ Hàn. Chỉ muốn sau khi qua đời, theo dòng hải lưu, ngắm nhìn thế giới bên ngoài. Sống không được nghĩ chuyện hậu sự. Nếu cô thật sự muốn ra ngoài, đợi cô và Thời Thiên Mặc ly hôn rồi, tôi sẽ đưa cô đi. Anh cứ ra ngoài lo việc đi. Tôi nghỉ ngơi một chút. Có việc gì thì gọi y tá. Quen rồi, không có nghĩa là không đau. Cứ nghĩ đến là đau thấu tim gan. Hàn Văn Giai thế nào rồi? Chỉ cần anh không vào chọc tức cô ấy, thì cô ấy có thể sống thêm được vài ngày. Giai Giai sức khỏe không tốt, không ngửi được mùi thuốc lá. Chắc chắn anh chưa từng chăm sóc ai bao giờ. Quay về đi. Tôi đã sắp xếp y tá cho cô ấy. Hàn Văn Giai, xuất huyết dạ dày, bệnh án. The film was translated and narrated by M Media. Thiên Mặc ca ca, đợi đã. Sao cô lại đến đây? Tôi đã xem tin tức rồi. Tôi lo lắng cho Văn Giai tỷ tỷ, nên đã hỏi bác sĩ một chút. Đây là báo cáo bệnh án của chị ấy. Anh tự xem đi. Vẫn còn muốn tranh giành đàn ông với tôi. Hàn Văn Giai, tao sẽ khiến mày sống không yên thân. Không phải nói cô ta bị ung thư dạ dày sao? Tại sao trên này lại không phải? Tiên sinh, thực ra phu nhân của ngài không hề mắc ung thư dạ dày. Không bị ung thư dạ dày. Cô ta đang lừa tôi. Nhưng lúc đó tình hình thật sự rất nguy hiểm. Nếu không sẽ không để anh ký giấy báo bệnh tình nguy kịch. Cô ta đang lừa tôi. Cô ta đang lừa tôi. Thiên Mặc ca ca, tỷ tỷ nhất định không phải cố ý lừa anh đâu. Chị ấy nhất định là muốn có được sự quan tâm của anh. Đừng nổi giận với tỷ tỷ nhé.
Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Hàn Văn Giai. Anh ấy đang nổi giận. Xem ra anh ta đã tin vào báo cáo bệnh án giả này rồi. Chuyện của ba tôi xử lý thế nào rồi? Ngoài chuyện của ba cô, còn gì muốn nói nữa không? Còn cái gì muốn nói nữa? Khi nào chúng ta ly hôn? Thời Thiên Mặc, anh đừng tưởng đôi vợ chồng trên danh nghĩa này có thể hòa thuận sao? Anh hại ba tôi vào tù, hại Hàn gia chúng tôi phá sản, bắt tôi trước mặt tất cả giới truyền thông quỳ xuống, chà đạp mọi tôn nghiêm của tôi. Vì vậy, để ly hôn với tôi, nên bịa ra chuyện ung thư dạ dày giai đoạn cuối, cùng với bác sĩ lừa tôi, phải không? Không còn nghi ngờ gì nữa. Nếu bây giờ tôi không nằm trên giường bệnh này, thì Thời Thiên Mặc đã cho tôi một bạt tai rồi. Tôi ước gì những số liệu sức khỏe này là thật. Lúc đó chỉ có anh mới đủ tư cách ký cho tôi giấy báo bệnh nguy kịch. Ung thư dạ dày giai đoạn cuối cũng là do tôi bảo bác sĩ viết. Tôi sợ viết nhẹ quá thì anh sẽ không ký, bọn họ sẽ không chữa cho tôi. Nhưng anh nói là vì muốn ly hôn, cũng là một trong những lý do phải không? Những năm qua, làm vợ anh, tôi đã chán ngấy rồi. Bị anh bắt nạt cũng đủ rồi. Bây giờ xuất huyết dạ dày, có thể chẳng bao lâu nữa sẽ thực sự bị ung thư dạ dày. Cô cũng quý mạng đấy. Ai mà chẳng quý mạng? Trần Tiểu Nguyệt không quý mạng sao? Bao nhiêu năm qua, tôi đã truyền máu cho cô ta bao nhiêu lần rồi? Cô muốn nói gì? Cô thấy uất ức lắm hả? Truyền máu cho cô ta là điều đã ghi rõ ràng trong thỏa thuận tiền hôn nhân của chúng ta. Cô có tư cách gì mà than phiền? Tôi không có tư cách, bởi vì tôi mù quáng. Tôi mù quáng mới thích anh. Nhưng anh không thể dựa vào sự yêu thích của tôi mà bắt nạt tôi một cách trắng trợn như vậy. Máu tôi đã cho đủ rồi. Vợ anh tôi cũng đã làm đủ rồi. Ai thích làm thì làm. Hàn Văn Giai tôi không thèm. Muốn ly hôn không có cửa đâu. Nếu cô muốn ba cô sống không yên thân trong tù, cô cứ thử xem. Thời Thiên Mặc, anh muốn làm gì ba tôi? Anh đã nói anh sẽ tha cho ông ấy. Hàn Văn Giai không phải là bất khả chiến bại. Ngược lại, cô ta có quá nhiều thứ không thể buông bỏ. Đây đều là tử huyệt của cô ta. Chỉ cần nắm bắt được điểm yếu của cô ta, thì cả đời này cô ta đừng hòng thoát khỏi tôi. Tôi đã nói vậy sao? Cô có bằng chứng không? Thời Thiên Mặc muốn nuốt lời. Dựa vào cái gì? Thời Thiên Mặc, tôi đã nói có thể để ba cô khỏi mất mạng. Nhưng cô cũng biết trong tù có đủ loại người. Ba cô dính vào vụ án mạng lớn như vậy, rất có thể sẽ bị giam chung với những kẻ sát nhân khác. Đến lúc đó, nếu ba cô có bị gãy tay gãy chân, thì những chuyện này không phải là tôi có thể kiểm soát được. Đây chính là người đàn ông tôi đã yêu 16 năm. Hết lần này đến lần khác lừa dối tôi. Thế mà tôi vẫn ngu ngốc tin anh ta. Tôi đi trước, cô ở lại đây ngoan ngoãn. 3 ngày sau, tôi sẽ đón cô đến tòa án dự phiên tòa. Thời Thiên Mặc, tôi vẫn luôn nghĩ anh không phải kẻ nói mà không giữ lời. Hàn Văn Giai, cần ta nhắc cô một câu không? Ta là người trước mặt chú trời cũng dám nói dối đấy.
Thời Thiên Mặc tiên sinh, anh có đồng ý chăm sóc cô Hàn Văn Giai trọn đời trọn kiếp, trân quý cô ấy, nâng niu cô ấy, dù khỏe mạnh hay bệnh tật, giàu sang hay nghèo khó? Ta đồng ý. Vậy nên ngay từ đầu cuộc hôn nhân của chúng ta chỉ là một màn lừa dối. Vậy thì Thời Thiên Mặc làm sao có thể giữ lời với ta chứ? Thời Thiên Mặc, hắn thật sự đã đi rồi, sẽ không bao giờ quay lại nữa. Nghe nói 46 tiếng đồng hồ ta hôn mê, Thời Thiên Mặc vẫn luôn túc trực bên ta. Làm sao có thể? Ta rõ ràng rất ghét Hàn Văn Giai. Vậy tại sao lúc cô ta nói ly hôn, ta lại tức giận đến vậy? Ta chắc chắn không phải quan tâm Hàn Văn Giai, mà do dục vọng chiếm hữu của đàn ông. Ta chỉ muốn khống chế người đàn bà này thôi. Ta chỉ muốn coi cô ta như một con vật, trói bên mình mà đùa giỡn. Tên khốn Thời Thiên Mặc, hắn còn là người sao? Ta đi tính sổ với hắn. Đừng đi, tự ta làm đấy. Dạ dày lại khó chịu sao? Lúc đau nhất cũng đã vượt qua rồi. Chút này thì tính là gì? Hắn đã hại muội ra nông nỗi này rồi, muội vẫn chưa hết hy vọng sao? Muội có tính toán của riêng mình. Tính toán của muội là gì? Là cứ để hắn làm tổn thương muội sao? Hay là tự muội cam chịu số phận? Muội cứ như vậy, Ngô Đồng ca, huynh đừng lo cho muội nữa. Sao ta có thể không lo cho muội được? Nếu ta sớm biết Thời Thiên Mặc sẽ như vậy, lúc trước ta nên dũng cảm hơn, sớm nói cho muội biết tâm ý của ta. Muội ly hôn với tên khốn đó đi, để ta chăm sóc muội. Ta nhất định có thể chữa khỏi cho muội. Muội tin ta. Ngô Đồng ca, những lời này hôm nay ta coi như không nghe thấy. Nếu không chúng ta sẽ chẳng còn là bạn nữa. Ta vừa rồi chỉ nói đùa với muội thôi. Muội xem, muội lại tưởng thật rồi. Giai Giai, muội phải bắt đầu làm hóa trị rồi. Như vậy muội mới có thể không làm hóa trị. Muội làm hóa trị mới có thể. Làm hóa trị sẽ dùng rất nhiều tóc. Ta không muốn người chưa qua đời mà đầu đã chọc, như vậy còn khó chịu hơn cả qua đời nữa. Đến lúc nào rồi mà muội còn nghĩ đến tóc? Huynh không phải không biết, tôi thích làm đẹp mà, lại càng sợ đau. Ngô Đồng ca, ra ngoài làm việc đi. Được rồi, ta tìm y tá đến thay thuốc cho muội. Mỗi ngày ngoài ngẩn người ra thì chẳng làm gì cả. Cứ như thế này thì không được. Thời Thiên Mặc, tổng giám đốc tập đoàn Thời Thị, hẹn hò bạn gái cũ lúc nửa đêm. Đây là quyết định ly hôn với vợ cả. Hàn Văn Giai sao? Hàn tiểu thư, xin lỗi. Không sao. Cô lấy ra xem thử. Vâng. Được rồi. Tuần trước còn nói không ly hôn, ngay lập tức lại quấn quýt với Trần Tiểu Nguyệt. Thật nực cười. Tìm một bộ phim truyền hình xem cùng tôi đi. Được. Hàn tiểu thư, những thứ trên mạng không đáng tin đâu. 89 phần đều là giả.
Người khác tôi không dám nói, nhưng lời của Thời Thiên Mặc thì đúng không thể đúng hơn được nữa. Xin lỗi Hàn tiểu thư, tôi có làm phiền cô không? Không sao, tôi cũng đang xem. Hàn Văn Giai tiểu thư thật sự là người tốt. Cái người tên Thời Thiên Mặc đó sao lại không biết trân trọng chứ? Bất kể Hàn Văn Giai tiểu thư có xen vào tình cảm của người khác hay không, đã cưới cô ấy rồi thì phải có trách nhiệm với cô ấy chứ. Hôn nhân còn chưa ly dị đã đi hẹn hò người yêu cũ, không phải ngoại tình thì là gì? Nực cười là cư dân mạng lại còn khen Thời Thiên Mặc là người đàn ông tốt. Không được, truyền xong những thứ này, hôm nay có thể không truyền nữa không? Tôi phải đến tòa án, không tiện lắm. Không được. Vậy nhé, tôi kê cho cô một ít thuốc uống, đợi cô xong việc quay lại, tiếp tục nhập viện truyền dịch. Ngô bác sĩ, đến giờ kiểm tra phòng rồi. Tôi đi kiểm tra phòng bệnh đây. Có việc gì thì báo ngay cho tôi. Anh cứ đi đi. Hàn tiểu thư, cô đợi ở đây một lát. Tôi đi lấy thuốc uống cho cô. Alo, Văn Giai. Ba đây. Ba không phải đang trên đường đến tòa án sao? Ai đưa điện thoại cho ba? Bây giờ ba đang ở đâu? Văn Giai, những năm qua ba có lỗi với con. Ba không phải là một người ba xứng đáng. Đợi ba đi rồi, anh con sẽ giao lại cho con. Ba định đi đâu? Văn Giai, ba vẫn luôn nợ con một câu. Con rất ưu tú, xuất sắc đến mức khiến ba tự hào. Xin lỗi Văn Giai, con phải cẩn thận Thời Thiên Mặc. Ba nói cho con biết, bây giờ ba đang ở đâu. Con sẽ đến tìm ba ngay bây giờ. Ba nói đi. Con không cần gì cả, con sẽ giao lại công ty cho ba và anh. Ba muốn gì con cũng cho ba. Ba nói đi. Ba nói cho con biết, bây giờ ba đang ở đâu. Ba nói đi. Các người đừng lại gần, các người lại gần thì tôi sẽ nhảy xuống. Ba. Xin lỗi, số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy. Xin lỗi, số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy. Xin lỗi, số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy. Hàn Văn Giai, cô sao vậy? Thời Thiên Mặc, ba tôi nhảy xuống từ sân thượng rồi. Nếu Hàn Sương Nam thực sự qua đời, vậy tôi và Hàn Văn Giai vẫn còn cơ hội không? Thời Thiên Mặc, tôi hận anh. Tất cả đều tại anh. Hàn Văn Giai hận tôi. Đây là lần đầu tiên tôi nghe cô ấy nói hận tôi. Hàn Văn Giai, cô tin tôi, ba cô sẽ an toàn thôi. Tôi tin anh. Anh bảo tôi lấy gì mà tin anh? Anh tự nói với tôi, anh là kẻ lật lọng. Anh bảo tôi tin anh. Tôi cứ nghĩ từ bỏ lòng tự trọng của mình
là có thể đổi lại được ba tôi. Nhưng mà ba tôi hiện tại đã qua đời rồi. Dù ông ấy có không thương tôi đến mức nào đi nữa, thì ông ấy vẫn là ba tôi. Thời Thiên Mặc, sao anh lại nhẫn tâm như vậy? Nếu Hàn Xương Nam thực sự qua đời, thì Hàn Văn Giai không thể nào cam tâm tình nguyện ở lại bên cạnh tôi. Không thể để Hàn Văn Giai rời đi, tuyệt đối không thể. Thời tổng, Hàn Xương Nam trên đường đến tòa án đã nhảy xuống sân thượng. Chúng tôi đang cố gắng hết sức để cấp cứu. Thời tổng, xin ngài cho câu trả lời. Hàn Xương Nam sinh tử chưa rõ, có cần nói với Hàn Văn Giai tiểu thư không? Tôi sẽ đến đó sau, anh cứ xử lý trước đi. Tôi phải đi gặp ông ấy. Tôi đưa cô đi. Thời tổng, để tôi đẩy cho. Miệng thì nói không quan tâm Hàn tiểu thư, nhưng dục vọng chiếm hữu trong người lại rất thành thật. Ở ngay đây. Ba tôi có phải ở bên trong không? Ông ấy bây giờ thế nào rồi? Có nghiêm trọng không? Ba tôi là Hàn Xương Nam. Có phải ông ấy đang ở bên trong không? Hôm nay, ông ấy phải đến tòa để tái thẩm mà. Văn Giai, ba em, Thời Thiên Mặc. Chẳng phải anh đã có đủ bằng chứng, chứng minh ba tôi vô tội rồi sao? Ông ấy sẽ không qua đời. Ông ấy sẽ không bị kết án tử nữa, đúng không? Ba tôi, ông ấy chỉ là hận tôi thôi. Hận tôi vừa sinh ra đã hại mẹ tôi. Hận tôi lấy đi công ty. Hận tôi mấy ngày nay không quan tâm đến ông ấy. Sẽ không đâu. Ba tôi chỉ đang đùa với tôi thôi. Chắc chắn ông ấy vẫn sống tốt. Mở cửa đi. Ba. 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 Con không cần gì nữa. Con đều cho ba hết. Con đem cả công ty cho ba, cùng với anh con. Ba tỉnh lại đi. Ba. Mấy hôm trước con không phải không quan tâm ba. Con bị giam rồi. Con không biết ba xảy ra chuyện. Có phải ba đang giận con không? Ba dậy mà mắng con đi. Ba dậy mà mắng con đi. Ba tỉnh lại đi. Ba muốn bao nhiêu tiền con cũng cho ba hết. Những gì con nói trước đây đều là giả dối. Con không hề ghét ba. Trước đây ba là người sạch sẽ biết bao nhiêu. Bây giờ sao lại để mình ra nông nỗi này? Dậy đi. Chúng ta về nhà. Ở đây lạnh lắm ba. Ba muốn bao nhiêu tiền con cũng cho ba hết. Chúng ta về nhà thôi. Hàn tiểu thư, Hàn Xương Nam tiên sinh đã được y học xác định là ở trong trạng thái thực vật kéo dài. Nhảy từ trên cao như vậy xuống, có thể giữ được mạng sống đã là may rồi. Ba tôi chỉ là đang giận nên không thèm để ý đến tôi thôi. Ông ấy lúc nào cũng vậy, giả vờ không để ý đến tôi. Anh nói xem, ba tôi là cố ý, đúng không? Hàn Văn Giai, ba cô cả đời này sẽ không tỉnh lại nữa đâu. Lúc cô đến bệnh viện là đã biết rồi. Không, tôi không biết. Ba tôi sẽ tỉnh lại. Ba tôi chỉ là đang giận. Tôi đã lấy đi tất cả của ông ấy. Bây giờ tôi trả lại tất cả cho ông ấy. Ba tôi sẽ tỉnh lại. Ba có nghe thấy không?
Sao cô vẫn không hiểu? Ông ấy sẽ không tỉnh lại nữa. Đây là bệnh viện, đừng làm ầm lên nữa. Ba tôi, ông ấy sẽ tỉnh lại. Ba, đưa cô ta đi. Ba ơi, buông ra. Buông tôi ra. Thời Thiên Mặc. Ba tôi, ông ấy vẫn sẽ tỉnh lại. Đúng không? Văn Giai, cô đừng nghĩ ngợi lung tung, cô còn có ta. Ta hối hận vì đã gặp huynh 6 năm trước. Hối hận vì 4 năm trước The film was đã ép huynh cưới ta. translated and narrated by M. Hối hận vì tất cả những gì đã làm với huynh 4 năm qua. Tất cả mọi thứ. Nếu không có huynh, thì tất cả những chuyện này đã không xảy ra. Nếu ta quên đi huynh của 16 năm trước, thì ta đã không mắc ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Thì Hàn Thị đã không gặp khủng hoảng tài chính. Thì cha ta đã không nhảy xuống. Hàn Văn Giai, bây giờ nói những điều này đã quá muộn rồi. Phải. Tất cả đã quá muộn. Những gì ta đang phải gánh chịu và những đau khổ ta đang phải chịu đựng đều là báo ứng của ta. Nhưng chỉ cần ta trả lại công ty cho cha ta, chúng ta ly hôn, thì cha ta nhất định sẽ tỉnh lại. Hàn Văn Giai, muội đủ rồi đấy. Ta đã nói với muội bao nhiêu lần rồi, cha muội sẽ không tỉnh lại nữa. Dù muội có trả lại công ty cho ông ấy, rồi ly hôn với ta, thì ông ấy cũng sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Hàn Văn Giai. Hàn Văn Giai, thảm lắm. Nghe nói cả đời này sẽ không tỉnh lại nữa. Ta đã gặp ác mộng. Ngươi nói ai? Bác sĩ Ngô, sao ngài lại đến đây? Chính là Hàn Sương năm đó. Lần trước phiên tòa sơ thẩm tuyên án tử, hôm nay phiên tòa phúc thẩm, thì trên đường đi ông ta đã nhảy xuống. Hàn Sương Nam. Vậy Giai Giai thì sao? Hôm nay cô ấy không phải đến tòa án nghe xử sao? Vậy cô ấy có lẽ đã biết rồi. Cảm ơn. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy. Bác sĩ Ngô. Văn Giai, có ở bên cạnh cô không? Có. Cô ấy đang ở đâu? Hàn Văn Giai tiểu thư đang ở trong phòng bệnh. Cô ấy vừa mới nhìn thấy cha mình, tinh thần không chịu nổi, đã ngất xỉu. Được, tôi sẽ đến ngay. Trước khi cha tôi nhảy xuống, ông ấy đã gọi điện cho tôi. Câu cuối cùng của ông ấy là bảo tôi hãy cẩn thận huynh. Những người quen biết cha tôi đều biết, cha tôi là người nhu nhược. Ở nhà thì ngang ngược, ra ngoài thì sợ sệt. Người như ông ấy, sao dám nhảy xuống? Trừ khi gặp phải một chuyện, buộc ông ấy phải nhảy xuống, mới có thể giải quyết được. Cha muội nhảy xuống, liên quan gì đến ta? Có lẽ là do ông ấy không chịu nổi sự dằn vặt của lương tâm, hoặc cũng có thể là do ông ấy cảm thấy cả đời ngồi tù sống không yên thân, thì thà mất mạng cho xong. Có phải vậy không? Trái tim của huynh rốt cuộc được làm bằng gì vậy? Vậy đi, ta không bàn chuyện ly hôn với ngươi. Ngươi trả cha ta về đây. Ta đã nói với ngươi bao nhiêu lần rồi, cha ngươi không tỉnh lại được nữa. Phải, cha ta, ông ấy không tỉnh lại được nữa rồi. Vậy chúng ta ly hôn đi. Chuyện ly hôn, đừng hòng. Ngươi còn muốn ta thế nào nữa? Ngươi bảo ta nghe lời, ta ngoan ngoãn nghe lời. Ta như một con vật bên cạnh ngươi. Ngươi bảo ta quỳ xuống, ta liền quỳ xuống. Muốn rút máu ta thì cứ rút. Ta ở dưới thân ngươi như một món đồ chơi, bị ngươi chà đạp. Thời Thiên Mặc, ngươi còn muốn ta làm sao nữa?
Thời Thiên Mặc, tôi tan nhà nát cửa. Cái gì tôi nợ anh đều trả hết rồi. Cái gì trả hết rồi? Hàn Văn Giai, cô đừng nghĩ cha cô qua đời thì đổ thừa cho tôi. Cho dù cha cô qua đời thì còn anh trai của cô. Nếu cô không muốn anh của mình rơi vào tình cảnh giống như cha cô, tốt nhất cô nên bỏ cái ý tưởng đó đi. Cô biết thủ đoạn của tôi mà. Anh lấy anh tôi uy hiếp tôi. Không đến nỗi là uy hiếp. Con người tôi chỉ làm việc theo tâm trạng. Khi tâm trạng tôi tốt, làm gì cũng được. Nhưng khi tâm trạng tôi tồi tệ, anh cô sẽ thảm hơn cha cô. Hàn Văn Giai, tôi khuyên cô không nên nghĩ gì hết. Những người thân còn lại của cô không khác gì kẻ thù của cô. Cô lớn như vậy, họ có từng quan tâm đến cô chưa? Tôi dám chắc chắn, nếu là cô xảy ra chuyện, họ chắc chắn sẽ mặc kệ cô. Không phải cô rất thích giúp đỡ người khác sao? Mình còn lo không xong mà còn lo cho người khác. Cuối cùng tổn thương cũng là cô. Nếu cô không thể chấm dứt với bọn họ thì đáng trở thành công cụ của tôi. Thời Thiên Mặc nói quả thực đúng. Nhưng ta sao có thể không quản? Văn Giai, mấy năm qua ba có lỗi với con. Ta không phải là một người ba xứng đáng. Đợi ta đi rồi, anh con giao cho con. Ta sắp qua đời rồi. Sống không quá 2 năm. Dùng 2 năm thời gian để đổi lấy mấy chục năm của Hàn Văn Minh. Đơn thuần từ góc độ thời gian mà nói, xứng đáng. Xem ra là đã nghĩ kỹ rồi. Hàn Văn Giai, những gì ta cho ngươi đều là lời khuyên chân thành. Bản thân ngươi không buông bỏ được tình cảm, trách ai được. Hàn Văn Giai, cả đời này ngươi đừng hòng thoát khỏi ta. Hàn Văn Giai, ngươi chỉ cần ngoan ngoãn, chúng ta sẽ yên ổn. Ta không có nhiều kiên nhẫn. Không muốn nghe ngươi cứ treo 2 chữ ly hôn trên miệng. Giai Giai, ngủ rồi. Tôi muốn đưa cô ấy đi. Bác sĩ Ngô, ngươi e là đã quên, Hàn Văn Giai là vợ ta rồi. Ngươi có tư cách gì đưa cô ấy đi? Thời Thiên Mặc, ngươi xứng đáng nói những lời này sao? Giai Giai sẽ ly hôn với ngươi. Vậy sao? Nhưng cô ấy vừa mới nói sẽ không ly hôn với ta và sẽ ngoan ngoãn ở bên ta, làm vợ ta. Không thể nào. Thời Thiên Mặc, ngươi hại Giai Giai chưa đủ thảm sao? Cô ấy làm sao có thể còn bằng lòng ở bên ngươi? Biết đâu cô ấy chính là bằng lòng thì sao? Súc sinh. Thời Thiên Mặc, hôm nay dù ngươi có đánh ta, ta cũng phải đưa cô ấy rời khỏi đây. Tốt, vậy ta sẽ đánh ngươi. Dừng tay. Muốn đánh thì ra ngoài mà đánh. Sao? Đau lòng hắn rồi sao? Giai Giai, em đi với anh. Cứ tiếp tục thế này, em sẽ mất mạng. Xem ra vẫn đánh nhẹ quá rồi. Dù ta có chơi cô ta, cũng không đến lượt một kẻ ngoài cuộc như ngươi chỉ trỏ. Hàn Văn Giai chỉ cần một ngày còn là vợ ta thì ngươi chỉ có thể trơ mắt nhìn. Thời Thiên Mặc, cái đầu súc sinh. Ngô Đồng là bác sĩ ngoại khoa, tay hắn đã cứu sống bao nhiêu người. Vậy mà bây giờ vì ta lại bị Thời Thiên Mặc làm bị thương. Thời Thiên Mặc đã hiểu lầm quan hệ giữa ta và Ngô Đồng. Lúc này ta càng lo lắng cho Ngô Đồng, hắn lại càng tức giận. Cho nên ta không thể biểu hiện ra một chút để ý nào. Dừng tay. Ta có chuyện muốn nói với hắn. Ngô Đồng, The film was translated and ta sẽ narrated không by M. ly hôn với Thời Thiên Mặc. Ta thích hắn. Ta là đồ hèn hạ. Sau này ngươi đừng nói chuyện ly hôn để làm tổn thương tình cảm của chúng tôi nữa. Giai Giai, có biết muội đang nói gì không? Có phải Thời Thiên Mặc uy hiếp muội không? Không ai uy hiếp ta cả. Ta chỉ muốn ở bên cạnh hắn. Huynh đừng quản nữa. Ngô Đồng ca, ta không muốn thấy huynh lại vì ta mà bị thương nữa. Dù sao ta cũng chỉ còn sống được 2 năm nữa.
Thời Thiên Mặc muốn hao tổn thì cứ để hắn hao tổn. Nghe thấy chưa? Nói sớm vậy, chẳng phải đã không có chuyện gì rồi sao? Hàn Văn Giai không phải người mà người có thể tùy tiện suy diễn. Ngô Đồng. Thời Thiên Mặc, nếu ta còn phát hiện ngươi làm hại Giai Giai thì đừng trách ta không khách khí. Ta đã nói theo ý ngươi rồi. Tại sao còn ra tay tàn nhẫn như vậy? Đổi bệnh viện. Sau này không được phép đi gặp riêng Ngô Đồng. Đối với những tên đàn ông có mục đích riêng với muội thì muội nên tránh xa ra. Nếu để ta phát hiện hai người có quan hệ mờ ám gì thì ta sẽ không chỉ đánh hắn một trận đơn giản như vậy đâu. Thời Thiên Mặc, đầu óc người có thể đừng dơ bẩn như vậy được không? Ánh mắt Ngô Đồng nhìn nàng, cái vẻ chuyên chú đó tuyệt đối không thể nào là biểu cảm nên có giữa những người bạn bình thường. Đợi ngươi khỏe lại, ta sẽ cho ngươi biết thế nào mới gọi là dơ bẩn thực sự. Cha ta đâu? Ở bệnh viện. Cô muốn đi thăm không? Ta muốn đi chăm sóc ông ấy. Được. Chỉ cần cô ngoan ngoãn nghe lời, ta cái gì cũng chiều cô. Có muốn kiểm tra toàn thân không? Không cần. Đã kiểm tra ở bệnh viện thành phố rồi, cứ theo xuất huyết dạ dày mà kê đơn thuốc là được. Bệnh viện thành phố là bệnh viện tốt nhất Nhung Thành, mà chuyển đến đây rõ ràng là bệnh không nghiêm trọng. Xem ra ta có thể sẽ ra đi sớm hơn dự kiến. Cha, là con bất hiếu với mẹ, không chăm sóc tốt cho gia đình này. Con gái làm không tốt, cũng không chăm sóc tốt cho cha. Những lời cha nói sau này con sẽ ghi nhớ. Một ngày trước khi Hàn Sương Nam xảy ra chuyện, tôi thật sự có đến nhà giam gặp hắn và có nói với hắn một chút chuyện của Hàn Văn Giai. Mục đích là để hắn sau này đối xử tốt với Hàn Văn Giai hơn. Nhưng tôi không ngờ Hàn Sương Nam lại nghĩ quẩn nhảy xuống từ sân thượng. Thời Thiên Mặc, anh đã từng nghe câu này chưa? Người có thể che mưa chắn gió cho mình, cũng có thể khiến mình không thấy được ánh mặt trời. Đi thôi. Tôi sinh ra đã không có mẹ, bây giờ đến cả ba cũng rời bỏ tôi. Thời Thiên Mặc nói tôi ti tiện. Tôi thật sự rất ti tiện. Vậy mà lại muốn nghe. Hàn Sương Nam tiếp tục mắng chửi tôi. The film was translated and narrated by Media. Cô ấy định bán nhà. Tại sao? Để trả nợ. Hàn Sương Nam xảy ra chuyện rồi, nhưng số tiền phải bồi thường vẫn phải bồi thường. Phu nhân đã bán hết gia sản. Hàn thị chẳng phải đã bị chúng ta thu mua rồi sao? Cô ấy đã bán số cổ phần trong tay, chỉ giữ lại 3% mới gom đủ. Bây giờ chức chủ tịch của cô ấy cũng chỉ là hữu danh vô thực. Cô ta ngay cả số tiền này cũng không lấy ra được. Phu nhân đã thử vay tiền và tìm những người từng hợp tác để vay tiền, nhưng bởi vì ngài đã dặn dò trước đó, cho nên những người đó vừa nghe đến tên của phu nhân liền tránh xa. Hàn Văn Giai, hôm nay tôi sẽ ngủ với người đàn ông của cô. Thiên Mặc ca ca, sao cô lại ăn mặc thế này? Mau mặc quần áo vào đi, cẩn thận cảm lạnh. Thiên Mặc ca ca, anh đã lâu không đến thăm em rồi. Em biết anh và chị Hàn Văn Giai kết hôn đều là vì em, nhưng Hàn Văn Giai mới là người chiến thắng lớn nhất.
Cô ta có thể quang minh chính đại sở hữu anh, còn em chỉ có thể là một tình nhân không được lộ diện. Hàn Văn Giai nói với em hả? Cô ta bắt nạt em. Cô ấy nhất định không phải cố ý đâu. Cô ấy là vì chuyện của ba cô ấy nên mới bị đả kích lớn như vậy. Tôi đi tìm cô ấy. Thiên Mặc ca ca. Thiên Mặc ca ca, anh đừng đi. Anh có biết không, em thật sự rất ghen tị với Hàn Văn Giai. Cô ta có thể quang minh chính đại sở hữu anh. Thiên Mặc ca ca, để em làm người phụ nữ của anh, được không? Bây giờ sức khỏe em không tốt. Tôi còn có việc, tôi đi trước. Thiên Mặc ca ca, vậy mà lại đẩy tôi ra. Anh ấy sẽ không thật sự yêu người phụ nữ đó chứ? Thiên Mặc ca ca, rốt cuộc khi nào anh mới ly hôn với Hàn Văn Giai? Ta sẽ không ly hôn với cô ấy. Ngoài điều này ra, chuyện gì tôi cũng đồng ý. Được. Vậy ta muốn sống cùng chàng. Cho dù bên cạnh có Hàn Văn Giai, ta cũng không ngại. Được. Ta đồng ý với cô. Thiên Mặc ca ca chỉ có thể là của ta. Ai dám tranh với ta, ta sẽ khiến kẻ đó mất mạng. Thiên Mặc, nhìn xem, đẹp chứ? Ta thích nhất cái váy này. Lúc đầu chọn, ta đã cảm thấy cái váy này mang ra vứt đi. Đừng bày mấy thứ làm tôi muốn ói. The film was translated and narrated by M Media. Chẳng lẽ Hàn Văn Giai biết hôm nay tôi đến nên cố ý nấu cơm? Sao anh lại đến đây? Em không biết anh về sao? Em đâu phải con giun trong bụng anh, làm sao em biết được? Anh đói. Đói thì gọi đồ ăn ngoài đi. Anh ta rốt cuộc là sao đây? Đây là muốn tôi chuẩn bị đồ ăn cho anh ta sao? Trước đây tôi vắt óc suy nghĩ lấy lòng anh ta, mỗi ngày đều nấu cơm theo sở thích của anh ta, đợi anh ta về ăn, anh ta lại chẳng thèm ăn. Bây giờ tôi không muốn làm nữa, anh ta lại đứng đó kêu đói. Rốt cuộc là ai ti tiện hả? Nếu anh không muốn ăn đồ ăn ngoài thì có thể đến chỗ cô em gái tốt của anh, Trần Tiểu Nguyệt, nhờ cô ta nấu cho anh ăn. Hàn Văn Giai, tôi khó khăn lắm mới về một chuyến, cô đừng kiếm chuyện. Ai thèm? Người sao có thể thay đổi nhanh như vậy? Lúc trước Hàn Văn Giai chẳng phải yêu tôi đến nỗi không muốn sống sao? Bây giờ lại nói chuyện với tôi như vậy, là giận dỗi hay là trong lòng thật sự không còn tôi nữa rồi? Chẳng phải lúc đó tôi đã xé nát rồi bảo cô ấy vứt đi sao? Không ngờ đã giấu 4 năm. Bây giờ tại sao lại vứt vào thùng rác? Trước đây tôi vẫn luôn mắng Hàn Văn Giai ti tiện, tự tin cho rằng cô ta sẽ ti tiện cả đời, chưa từng nghĩ tới cô ta sẽ hết yêu tôi. Điều này thật sự quá bất ngờ. Trước đây không nỡ vứt
Bây giờ tôi sắp chuyển nhà, không có chỗ để. Những thứ hữu danh vô thực như vậy, nhìn thấy chỉ thấy chán ghét, sẽ gợi lại những ký ức không tốt đẹp. Vậy bây giờ cô đã vứt rồi. Không vứt thì giữ lại làm gì? Để chướng mắt hả? Anh cũng đâu có thích. Đến liền. Cô nương, đồ bỏ đi của cô đâu? Ở bên trong. Những thứ này đều không cần nữa hả? Đúng vậy. Sau khi tôi chuyển nhà xong, nếu còn thứ gì không cần nữa, sẽ liên lạc với anh. Được. Muộn thế này rồi, cổ anh rồi. Không sao, nên làm mà. Ảnh cưới thì giữ lại. Được. Còn chưa ly hôn mà. Trong nhà đến ảnh cưới cũng không có. Ra thể thống gì? Trước đây chẳng phải cũng không có sao. Vẫn sống tốt đấy thôi. Hàn Văn Giai, xem ra cô quên rồi những lời tôi nói với cô ở bệnh viện. Tôi không quên. Không phải là muốn tôi ngoan ngoãn sao? Tôi ngoan ngoãn là được chứ gì. Uống thuốc gì vậy? Thuốc dạ dày. Bác sĩ kê. Sức khỏe vẫn chưa tốt thì đừng dọn nhà vội. Tôi dọn nhà không phải vì tôi muốn dọn, mà là tôi đang cần tiền gấp, muốn bán căn nhà này. Tại sao tôi lại cần tiền gấp? Thời Thiên Mặc, anh phải rõ hơn ai hết chứ. Định bán nhà với giá bao nhiêu? Cũng được. Anh vui là tốt rồi. Cô đừng nghĩ nhiều. Nguyệt Nguyệt đến đây cũng là để chăm sóc cô. Cái thân thể hở tí là thiếu máu của cô ta, còn đòi chăm sóc tôi. Trần Tiểu Nguyệt là người như thế nào? Tôi rõ trong lòng. Đủ rồi. Để tôi nghe thấy cô nói xấu Nguyệt Nguyệt nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Để bức ảnh này ở đây. Anh không sợ Trần Tiểu Nguyệt thấy rồi làm ầm lên với anh sao? Cô ta không giống cô. Đúng. Cô ta đúng là không giống tôi. Cô ta độ lượng. Cô ta có thể thấy người mình thích quấn quýt với người phụ nữ khác. Bây giờ tôi thật sự không giống cô ta. Ít nhất bây giờ cô ta thích anh. Còn tôi đã không còn thích nữa. Không thích tôi. Vậy cô thích ai? Ai mà biết được. Dù sao tôi cũng mới 23 tuổi. Sau này sẽ gặp rất nhiều đàn ông. Thời Thiên Mặc, hôn nhân tôi đã cho anh rồi. Trái tim này của tôi, anh đừng hòng giữ mãi. Tôi ti tiện, nhưng bao nhiêu năm qua rồi, ta cũng chán rồi. Ta biết ngươi để ý sự tồn tại của Nguyệt Nguyệt, nhưng giữa ta và cô ấy, ngươi không hiểu. Thời Thiên Mặc, dù ngươi có tin hay không, bây giờ ta thật sự không quan tâm chuyện giữa ngươi và Trần Tiểu Nguyệt. Hai người muốn làm gì thì làm, sao cho vui vẻ là được. Ta tuyệt đối không nổi giận, cũng chẳng buồn bực. Nếu hai người có một ngày thật sự kết hôn, ta sẽ mừng cưới hai người một bao lì xì thật lớn. Chúng ta ở bên nhau đã lâu như vậy rồi. 4 năm. Nuôi một con mèo cũng có tình cảm. Chúng ta không thể vui vẻ chia tay, cũng không thể tự hại lẫn nhau. Đủ rồi. Hàn Văn Giai, ta không ngờ ngươi lại độ lượng như vậy. Độ lượng đến mức nghĩ cả đến việc ta tái hôn. Hàn Văn Giai, cả đời này ngươi là nữ nhân của ta. Muốn rời khỏi ta, trừ phi qua đời. Câu nói này, nếu nói lúc chúng ta kết hôn, ta nhất định rất cảm động.
Câu này dù nói lúc nào cũng vậy thôi. Muốn rời khỏi ta, trừ phi ngươi qua đời. Giữ gìn trái tim ngươi cho tốt, đừng có nghĩ đến việc tìm trai khác. Ngươi ngay cả trái tim mình cũng không giữ được, ngươi còn muốn quản ta? Đừng so sánh ta với ngươi. Tình cảm và hôn nhân đối với ta là hai chuyện khác nhau. Nghe rõ chưa? Hai người thật sự là xứng đôi vừa lứa đến mức khiến tôi thấy buồn nôn. Buồn nôn thì ngươi cũng phải chịu. Ta và Nguyệt Nguyệt chưa từng xảy ra chuyện gì cả. Cô ấy bây giờ chỉ là bạn của ta. Sau này cô ấy sẽ chuyển đến đây sống. Ta hy vọng ngươi đối xử tốt với cô ấy. Nếu biểu hiện tốt, sau này ta sẽ ở bên ngươi thật tốt. Người bạn này của ngươi thật đặc biệt. Nắm tay, hôn môi, chỉ thiếu chưa ngủ với nhau. Ngay cả việc hai người đi hẹn hò cũng lên top tìm kiếm. Mọi người đều khen ngợi tình yêu thanh mai trúc mã của hai người. Tôi đi dọn dẹp một căn phòng. Đúng rồi, căn phòng này là bố trí theo sở thích của ngươi, hay là theo sở thích của cô ta? Dọn đại một phòng nào cũng được. Ta ngủ với ngươi. Vậy thì cứ theo sở thích của ngươi vậy. Cô ta làm người tình không được công khai cả đời, chắc cũng không để ý đến căn phòng ta bố trí cho cô ta đâu. Nói nhiều với hắn làm gì? Hắn có hiểu đâu. Ta đã hứa sẽ ở bên cô ấy thật tốt rồi. Tại sao còn giận dỗi? Đây chẳng phải là điều cô ấy mong mỏi nhất trước đây sao? Dù sao thì hai ta vẫn chưa ly hôn. Chỉ cần ta đối xử tốt với cô ấy một chút, cô ấy nhất định sẽ giống như trước đây, mặt dày mày dạn quan tâm đến ta. 3 ngày sau. Alo, luật sư đã đưa cho tôi hợp đồng chuyển nhượng bất động sản. Tôi đã ký rồi. Chỉ có chuyện này thôi hả? Mai cuối tuần tôi đưa Nguyệt Nguyệt về. Cô ấy muốn ăn cơm ngươi nấu. Ta không nấu, sức khỏe không tốt. Đồ ăn bên ngoài cô ấy không quen. Ngươi nấu đại chút gì thanh đạm là được, như trước đây. Thời Thiên Mặc, anh có nghe tôi nói không vậy? Tôi nói là tôi không làm. Vẫn như trước. Như trước là thế nào? Trước đây anh có liếc nhìn qua. Hay ăn thử một miếng? Mai tôi về nhà ăn. Thời Thiên Mặc, tôi nói cho anh biết, tôi không còn là Hàn Văn Giai ngày xưa, nấu cơm xong lại ngóng trông anh nữa đâu. Nấu cơm cho người khác thì tôi biết. Nấu cho Trần Tiểu Nguyệt, tôi thật sự không biết. Hàn Văn Giai, cô gan to lên rồi phải không? Dám nói chuyện với tôi như vậy? Được, tôi làm. Thời Thiên Mặc, đồ khốn nhà anh. Tôi sắp ra đi rồi mà anh cũng không buông tha tôi. Thời Thiên Mặc không thích ăn nội tạng, không ăn thịt ở mông và chân, khẩu vị thanh đạm, không ăn hành gừng tỏi ớt rau mùi. Alo, mua cho tôi một miếng gan heo, lòng heo và một gật heo. Gia vị thì tôi muốn hành, gừng, tỏi, ớt, rau mùi. Chỉ vậy thôi. Anh không ăn cái gì, tôi cứ làm cái đó cho anh.
Làm phiền cô rồi. Còn vất vả làm cả bàn này. Lời của tôi quên hết rồi phải không? Những thứ này cô ăn được sao? Không ăn được, sao tôi làm? Đến đây. Hoan nghênh Trần tiểu thư đến nhà chúng tôi. Đây là món gan heo xào tôi đặc biệt làm cho cô. Bổ máu đấy. Người như cô hay bị thiếu máu nên ăn món này. Còn đây là món cật heo làm cho cô. Ăn gì bổ nấy. Hàn tiểu thư, tôi biết cô không muốn tôi dọn vào đây ở, nhưng cô cũng không cần phải làm những món như thế này. Những món này thế nào? Tôi thì không sao. Chỉ là Thiên Mặc thích ăn thanh đạm. Trong món ăn không thể cho rau mùi. Huống hồ những thứ nội tạng này anh ấy càng không thích. Nếu Hàn tiểu thư cần, tôi có thể viết ra một danh sách những món Thiên Mặc thích và kiêng kỵ cho cô. Vậy, ý của Trần tiểu thư là những món tôi làm hôm nay không hợp khẩu vị của hai người. Hiểu rồi. Vậy nếu những món tôi làm hôm nay không hợp khẩu vị của Trần tiểu thư, vậy thì phiền Trần tiểu thư sau này tự làm. Tôi tin với trình độ của Trần tiểu thư, nhất định có thể làm được một bàn cực kỳ hợp khẩu vị của thời Thiên Mặc tiên sinh. Đổ đi như vậy rất lãng phí. Sao lại lãng phí chứ? Lát nữa tôi mang ra cho chó hoang ngoài kia. Nó vẫy đuôi với tôi kìa. Cố ý hả? Tôi nào có cố ý. Tôi đây là tốt bụng. Trần tiểu thư nói rồi, món này không hợp khẩu vị của anh. Tôi đổ đi là được rồi. Hơn nữa, tôi thấy Trần tiểu thư rất hiểu khẩu vị của thời Thiên Mặc. Vậy nên sau này cô đến nấu cơm đi. Vả lại, hôm trước đã nói rồi, Trần tiểu thư đến đây là để chăm sóc tôi. Sức khỏe tôi thật sự không tốt lắm, không ngửi được mùi dầu mỡ. Thiên Mặc ca ca, Hàn tiểu thư không cố ý đâu. Cô ấy chỉ là không rõ sở thích của anh thôi. Huống hồ, cô ấy quen làm tiểu thư rồi. Sau này việc này vẫn nên để tôi làm đi. Lời này vẫn là cô nói dễ nghe hơn. Quá tự coi mình là trên hết. Đến nhà người khác còn cánh cá chọn canh. Cái gọi là gia giáo của cô đi đâu mất rồi? Tôi không có. Hàn tiểu thư, tôi biết cô không thích tôi. Tôi đi là được chứ gì. Xin lỗi. Tôi dựa vào đâu mà phải xin lỗi? Thời Thiên Mặc, xin hỏi anh, lời nào của tôi nói sai? Có phải anh nói để Trần tiểu thư đến chăm sóc tôi không? Được, cơm tôi đã nấu cho hai người rồi. Hai người không thích, tôi đổ đi là được. Việc gì cũng chiều theo ý hai người. Anh còn muốn tôi xin lỗi nữa hả? Tôi không sao đâu. Hai người đừng cãi nhau vì tôi. Trần Tiểu Nguyệt, cô là cái thá gì? Mặt cô cũng dày thật đấy. Cãi nhau vì cô. Tôi thấy tinh thần cô tốt lắm. Không cần ai chăm sóc đâu. Đi, làm lại một phần khác đi. Muốn ăn thì tự làm. Tôi chịu đủ rồi. Bà đây không hầu hạ nữa. Hàn tiểu thư. Không sao chứ? Tôi thật sự được mở mang tầm mắt. Cái gọi là yếu đuối không chịu nổi gió là gì? Xem ra là cô không để những lời tôi nói vào tai rồi. Dám trước mặt tôi mà bắt nạt Nguyệt Nguyệt. Mắt nào của anh thấy tôi bắt nạt cô ta? Đi thôi, chúng ta về phòng. Nguyệt Nguyệt bị thương rồi, cô phải xin lỗi cô ấy. Tôi chỉ chạm vào cô ta một cái, không lẽ gãy tay rồi sao? Có biết nói chuyện không vậy? Chọc tôi tức giận cô thấy vui lắm, đúng không? Đúng.
Thấy anh tức giận, tôi rất vui. Vậy là cô thừa nhận mâm cơm đó là cô cố ý? Đương nhiên, tôi cố tình làm ra để ghê tởm hai người. Thời Thiên Mặc, chúng ta kết hôn 4 năm. Tôi đã nấu cho anh 1364 bữa cơm. Tôi hiểu khẩu vị của anh hơn Trần tiểu thư. Tôi biết anh thích ăn gì, không thích ăn gì. Trước đây tôi nấu cơm cho anh bởi vì anh xứng đáng. Còn bây giờ, trong mắt tôi, anh chỉ là một đống rác rưởi. Tôi đã nói với anh rồi, Hàn Văn Giai lúc trước mong mỏi nấu cơm xong chờ anh về ăn đã qua đời rồi. Nếu là người khác, chắc đã qua đời không biết bao nhiêu lần rồi. Chỉ có cô. Cho nên tôi phải cảm ơn cái ơn không xử lý tôi của anh. Cảm ơn lòng từ bi của anh đã giữ lại mạng sống cho tôi. Nếu không có việc gì, anh hãy ở bên cạnh Nguyệt Nguyệt đi. Chuyện của chúng ta vẫn chưa xong đâu. Cô muốn đuổi tôi đi sao? Cùng nhóm máu với cô ta, thật là một sự tồn tại kinh tởm. Tôi rất hối hận. Thiên Mặc ca ca, em xin lỗi. Em hơi chóng mặt, hơi buồn nôn. Tôi đưa cô đi bệnh viện. Tôi có phải đã làm phiền anh và Hàn tiểu thư không? Tôi tự đi bệnh viện cũng được. Cô ấy không quan trọng. Không có gì nghiêm trọng đâu. Về nhà nghỉ ngơi là được. Quả nhiên anh ấy đã động lòng với Hàn Văn Giai rồi. Tại sao Hàn Văn Giai không giống như ba cô ta, nhảy từ trên lầu xuống? Tại sao cô ta vẫn còn sống? Tại sao lại chiếm giữ vị trí vốn thuộc về tôi? Không sao đâu. Giờ tôi đã dọn vào đây rồi. Tôi có đủ thời gian để từ từ xử lý sạch sẽ những thứ đe dọa tôi, từng chút một. Hôm nay chỉ là bước đầu tiên. Thiên Mặc ca ca. Hả? Chúng ta đi thôi. Được. Bảo bối, anh còn tưởng em không nghe máy chứ? Sao thế? Thiên Mặc ca ca, em hơi đau bụng, muốn đi vệ sinh. Anh có thể ra ngoài trước không? Được, vậy em đi giày vào, anh ra ngoài đợi em. Nếu tôi không nghe máy, anh sẽ làm gì? Vậy tôi sẽ gọi lại nhiều lần. Anh đang đe dọa tôi. Nguyệt Nguyệt, anh yêu em nhiều lắm. Yêu đến mức có thể giúp em dạy dỗ Hàn Văn Giai. Sao anh dám đe dọa em chứ? Anh nhớ em. Cho em nửa tiếng. Gặp nhau ở chỗ cũ nhé. Được. Tìm người theo dõi Trần Tiểu Nguyệt. Đáng ghét. Người thật hư hỏng. Người chẳng phải yêu cái hư hỏng của ta sao? Thời Thiên Mặc, người chẳng phải từ đầu đến cuối không đụng vào ta sao? Vậy ta sẽ ngủ với đàn ông khác. Trần Tiểu Nguyệt ta cũng không phải không ai yêu. Hồ Tương Quân, người muốn tiền sao? Muốn chứ. Ai mà chẳng thích tiền. Vậy người giúp ta lấy mạng một người. Người muốn ta xử ai? Hàn Văn Giai. 4 năm trước, người cố ý sắp đặt vụ tai nạn xe hơi của mình, muốn ép Thời Thiên Mặc cưới ngươi. Kết quả lại thành toàn cho Hàn Văn Giai. Giờ còn muốn làm loạn nữa sao? Chỉ cần Hàn Văn Giai qua đời, Thời Thiên Mặc sẽ cưới ta. Đến lúc đó ngươi muốn bao nhiêu tiền, ta sẽ cho ngươi bấy nhiêu tiền. Mượn tay ta hại người, đợi Thời Thiên Mặc phát hiện Hàn Văn Giai bị ai sát hại, ta cũng chẳng sống được bao lâu. Một mũi tên trúng 2 đích.
Trần Tiểu Nguyệt, ngươi coi ta là kẻ ngốc sao? Nguyệt Nguyệt, 4 năm rồi, ngươi vẫn chưa nhìn rõ Thời Thiên Mặc là người như thế nào sao? Trong lòng hắn không có ngươi, chỉ có Hàn Văn Giai. Ngươi nói bậy. Hắn đã nói sẽ cưới ta, nhất định sẽ cưới ta. Miệng đàn ông như lời ma quỷ. Ngươi không thể đi theo ta sao? Ta cũng có thể đối xử tốt với ngươi. Ngươi là cái thá gì? Ngươi có thể so với Thời Thiên Mặc sao? Hồ Tương Quân, nếu ngươi thật lòng tốt với ta thì giúp ta giải quyết Hàn Văn Giai. Ta hận cô ta. Chỉ cần cô ta qua đời, Thời Thiên Mặc chắc chắn sẽ cưới ta. Ta và ngươi bây giờ là châu chấu trên cùng một sợi dây thừng. Chỉ khi ta sống tốt, ngươi mới có thể sống tốt. Ngươi dựa vào đâu mà cho rằng Hàn Văn Giai qua đời rồi Thời Thiên Mặc sẽ cưới ngươi? 6 năm trước, Thời Thiên Mặc rơi xuống nước, suýt mất mạng. Hắn tưởng là ta cứu hắn. Người thật sự cứu Thời Thiên Mặc là ai? Không biết. Nhưng từ đó về sau, Thời Thiên Mặc đối xử rất tốt với ta, còn nói sẽ cưới ta. Nhưng ngươi yên tâm, 6 năm rồi, hắn sẽ không điều tra ra được. Cho ngươi 10 triệu. Hồ Tương Quân, ta biết ngươi ở Nhung Thành còn có chút thế lực, chỉ có ngươi mới có thể giúp ta. Để ta suy nghĩ lại. Anh yêu, sau khi thành công, lợi ích của anh không ít đâu. Các con đều rất thích món quà mà ngươi tặng, còn chúng cũng chuẩn bị quà cho ngươi. Mọi người tặng Văn Giai tỷ tỷ hát bài chúc mừng sinh nhật được không? Được. Tôi cứ tưởng mỗi năm vào ngày 21 tháng 5 viện trưởng mời tôi đến cô nhi viện. Chỉ là trùng hợp thôi. Hóa ra là vì họ đều nhớ sinh nhật của tôi. Tôi cứ tưởng cả đời này sẽ chẳng có ai nhớ sinh nhật của tôi cả. Thật tốt quá. Tôi đi vệ sinh một lát. Vậy để tôi dẫn cô đi. Không cần đâu. Xin lỗi, tôi không biết có người ở đây. Làm phiền anh rồi. Không hề làm phiền tôi. Cô có thể lại đây ngồi cùng. The film was translated and narrated by M Media. Anh đang cầm gì vậy? Thích không? Tặng cho cô. Bạch Thu, sao cậu lại ở đây? Tôi tìm cậu cả buổi sáng rồi. Mau về ăn cơm thôi. Hàn Văn Giai tiểu thư, cô cũng ở đây hả? Anh ta lại đưa thứ này cho cô rồi sao? Cái này. Sao vậy? Cũng không có gì. Bình thường anh ta không cho ai đụng vào đâu. Anh ta có thể đưa thứ này cho cô, chứng tỏ anh ta rất thích cô. Thích. Không ngờ Bạch Thu lại khai khiếu rồi. Lần đầu tiên thích con gái. Cái đầu này mà thông minh hơn chút nữa thì tốt rồi. Tôi vốn đã thông minh rồi. Viện trưởng, anh ấy là tình nguyện viên ở đây sao? Không phải. 15 năm trước, vào mùa thu, bị người ta đưa đến cô nhi viện. Anh ấy, lúc được đưa đến, đầu bị va đập mạnh.
Sau này lớn lên thì cứ ở lại cô nhi viện. Vậy anh ấy không nhớ gì cả sao? Nếu anh ấy nhớ thì đã chẳng còn ở đây rồi. Mấy chục năm nay cũng đâu phải không nhờ cảnh sát giúp anh ấy điều tra thông tin của anh ấy. Nhưng 15 năm nay chẳng tra ra được gì cả. Giống như một tờ giấy trắng vậy. Đi thôi, về ăn cơm thôi. Anh cứ nhìn tôi chằm chằm làm gì vậy? Cô biết tên tôi rồi hả? Tôi còn chưa biết tên cô. Tôi tên là Hàn Văn Giai. Hàn Văn Giai. Hàn Văn Giai. Hay thật đấy. Giai Giai. Sau này tôi có thể gọi cô là Giai Giai được không? Viện trưởng, Giai Giai bị ốm rồi. Tôi phải đưa cô ấy đến bệnh viện. Không cần đâu. Tôi tự đi được. Cứ để Bạch Thu đưa cô đi. Cô đau như vậy không thể lái xe được. Tuy trí tuệ cậu ấy không cao, nhưng những điều thông thường đều hiểu. Cậu ấy đưa cô đi tôi cũng yên tâm. Nhanh, đưa Hàn Văn Giai tiểu thư đến bệnh viện thành phố. Anh đến đây làm gì? Khám bệnh. Ôm nhau đi khám bệnh. Anh bỏ tôi xuống. Nếu không, tôi sẽ không gặp anh nữa. Tổng tài, đây là tư liệu của Trần tiểu thư. Cô ta nhiều năm qua có quan hệ rất mật thiết với một tên côn đồ tên là Hồ Tương Quân, là quan hệ xác thịt. Gã đàn ông này chẳng phải là tên gian phu bị tôi bắt gặp trên giường với Hàn Văn Giai trước đây sao? Ngoài ra, 6 năm trước, người cứu ngài có thể cũng không phải là Trần tiểu thư. Không phải cô ta. Vậy là ai? Camera giám sát chỉ quay được một bóng lưng. Cụ thể là ai vẫn chưa rõ. Tuy nhiên, tôi luôn cảm thấy bóng lưng đó rất giống phu nhân. Sáu năm trước, tôi vừa tỉnh dậy, người đầu tiên tôi nhìn thấy là Trần Tiểu Nguyệt. Sao lại là Hàn Văn Giai? Tôi cũng chỉ suy đoán thôi. Còn gì nữa không? Đây là tin tôi vừa mới nhận được. Phu nhân đã đến bệnh viện với một người đàn ông. Người đàn ông này dường như chính là con nuôi bị mất tích 15 năm của thời gia, thời Hoài An. Hắn ta vậy mà vẫn còn sống. 15 năm trước, tôi bị bắt cóc. Hắn ta vì cứu tôi đã mặc quần áo của tôi để dụ bọn bắt cóc. Cuối cùng tôi được cứu, nhưng hắn ta lại biến mất. Chỉ tìm thấy quần áo của hắn ở ven vách đá. Trên đó còn dính đầy máu. Sao hắn ta lại đi cùng Hàn Văn Giai? Họ đến bệnh viện làm gì? Phu nhân hàng năm đều đến thăm viện mồ côi một lần. Có thể vì vậy mà quen biết nhau. Còn mục đích đến bệnh viện hình như là để phá thai. Cái gì? Phá thai? Bệnh viện nào? Chuẩn bị xe. Bài học ta dạy ngươi vẫn chưa đủ sao? Ngươi còn dám đụng vào Hàn Văn Giai? Cô ta ở đâu? Thời Thiên Mặc, tên thần kinh này. Anh lại làm gì Giai Giai rồi? Cô ta không phải muốn phá thai sao? Giai Giai có thai rồi sao? Thời Thiên Mặc, đồ rác rưởi. Cơ thể của Giai Giai không thể mang thai. Anh muốn hại cô ấy sao? Anh nói vậy là sao? Tại sao cô ta không thể mang thai? Tôi là bác sĩ Ngô. Giúp tôi tra một bệnh nhân, Hàn Văn Giai. Nói rõ ràng, tại sao cô ta không thể mang thai? Ung thư dạ dày. Ung thư dạ dày giai đoạn cuối.
Nhiều nhất chỉ sống được 2 năm nữa. Thời Thiên Mặc, tất cả những điều này đều là do anh gây ra. Bây giờ anh hài lòng rồi chứ? Lại muốn liên kết lừa tôi. Cùng một chiêu trò mà vẫn chưa chán sao? Cô ta căn bản không bị ung thư dạ dày, cô ta chỉ bị bệnh dạ dày nhẹ thôi. Tôi đã xem bệnh án rồi. Bệnh án? Anh cứ coi như tôi và Giai Giai cùng nhau lừa anh đi. Bác sĩ Ngô, Hàn Văn Giai tiểu thư không sảy thai, nhưng bên phòng giám sát nói thấy cô ta bị một chiếc xe tải nhỏ bắt cóc. Cái gì? Cuối cùng cô cũng tỉnh. Thả tôi ra. Đây là đâu? Ngươi là ai? Tại sao lại trói tôi đến đây? Cuối cùng cũng được nếm thử. Đàn bà của Thời Thiên Mặc có mùi vị gì rồi? Sợ hãi sao? Nếu anh muốn đối phó với Thời Thiên Mặc thì quyết định này của anh sai lầm quá rồi. Cả Nhung Thành đều biết hắn ta hận tôi thấu xương. Anh không xem tin tức sao? Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó. Tôi còn chưa làm gì cả. Vậy đi, tôi hỏi cô một câu, là về bí mật của Thời Thiên Mặc. Chỉ cần cô thành thật trả lời, tôi sẽ thả cô. Thế nào? Tôi không biết bí mật của hắn ta. Đem tên ngốc bị bắt cùng vào đây. Bạch Thu, sao anh cũng ở đây? Đoán xem, hắn là ai? Tên ngốc này là con nuôi của nhà họ Thời, tên là Thời Hoài An. Đừng khóc nữa. Lần này tôi không thể cõng em về nhà rồi. Hèn chi lần đầu gặp Bạch Thu, tôi đã thấy anh ấy quen lắm. Hèn chi Thời Thiên Mặc cứ nói chưa từng gặp tôi. Ngay từ đầu tôi đã tìm nhầm người, cũng yêu nhầm người. Vậy 16 năm nay của tôi là cái gì? Giai Giai, tôi không đau. Đừng buồn vì tôi. Cũng đừng thích Thời Thiên Mặc nữa. Kẻ đó không đáng để cô thích đâu. Không. Thời Thiên Mặc, nếu có kiếp sau, tôi ước chưa từng gặp anh. Bạch Thu đợi tôi với. Kiếp sau chúng ta gặp lại. Hàn Văn Giai,